25 tuổi, ước mơ của bạn là gì? Bạn đang ở đâu và làm gì? Vào tuổi 25 thì mình quyết định là mua chiếc máy ảnh đầu tiên. Sau đó là đóng gói vali, từ bỏ công việc ổn định hiện tại tại Việt Nam, bay sang thành phố Toronto, tìm kiếm cơ hội phát triển sự nghiệp tại thành phố hoàn toàn xa lạ này. Có nhiều người mình nghĩ cũng giống mình. Các bạn đã đi làm được một thời gian, chúng ta dành dụm được một số tiền, có thể là đang đầu tư hoặc cũng có thể bắt đầu một cái sở thích. Cũng có nhiều bạn khi 25 vẫn còn phải loay hoay để tìm kiếm sự nghiệp của mình. Và cũng có những người 25 tuổi xây dựng được một công ty vài triệu đô la, cho bố mẹ được nghỉ hưu. Và ngày hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi gặp một nhân vật giống như vậy. Hãy theo chân mình để tìm hiểu người bạn trẻ thực hiện được lời hứa của mình với bố mẹ và thành công xây dựng một agency phát triển nhanh nhất tại Canada. Yeah, I'm here. Yeah, hello Tuấn, hello em. Hello anh. Asian outfit, the rule, take off your shoes. Yes. Ngày hôm nay là chúng ta có một buổi gặp mặt với một founder rất là trẻ tuổi. Hôm nay là 25 tuổi hả Tuấn? Đúng rồi. 25 tuổi là một người trẻ rất là thành công. Thì ngày hôm nay mình sẽ tìm hiểu coi một ngày làm việc của một founder ở Toronto là như thế nào nhé. Ok. Yeah. Ok. Trước tiên thì chắc cho mọi người biết một chút về Tuấn đi. My Viet is so rusty. Yeah, no worries. Mình tên là Tuấn, mình đến Canada từ lúc mình 15 tuổi. Bây giờ chắc được 11 năm rồi. Mình đi học trường làm phim được 4 tháng, xong rồi bỏ học xong rồi bắt đầu tự làm, tự tìm hiểu, xong rồi bây giờ xây dựng công ty riêng. Tuấn có thể dắt anh cùng với mọi người đi tham quan văn phòng một chút xíu không? Đây là cái phòng meeting room, một cái ballroom rất là bình thường thôi. Nhưng phòng này mình chuẩn bị công ty chuẩn bị sơn lại nên là khá là đơn giản. Đây là cái chỗ mà hai cái góc bàn này là những chỗ mọi người làm việc chính. Ở đây là có 3 cái bức tranh: Singapore này, Toronto với New York. Ý nghĩa của 3 bức tranh này là gì Tuấn? Cái mục tiêu 3 cái địa điểm này thì trong vòng 2 năm tới mình muốn có văn phòng ở 3 cái thành phố này. Hiện tại thì mình chỉ có văn phòng ở Toronto thôi, nhưng mà mình có khá nhiều nhân viên ở Việt Nam ấy. Thì mấy các bạn đang làm Việt Nam thì các bạn đang làm remote thôi, nhưng mà trong vòng chắc năm tới thì mình cũng sẽ mở văn phòng Việt Nam. Đây là có 3 bức tranh, đây là của một thành viên của Shortcut cũng làm, xong rồi mới in ra để ra đây. Everyone here is very talented. Rất là tài năng. Thấy bên này là có một cái khu vực để Khu này là giải trí, ăn uống. Khu bếp đây là mẹ. Đây là mẹ của mình. Dạ, cho cô. Những cha mẹ Asian thường sẽ hay cho con cái theo con đường bác sĩ hoặc kỹ sư, giống như là một cái đường đi để thành công á. Vậy tại sao cô lại ủng hộ Tuấn theo cái con đường creative như vậy? Quan điểm của mình thì là mình phải làm những cái gì mình thích. Thì mình yêu quý và mình mới dồn hết những cái tâm huyết của mình vào cái công việc này thì mình mới có thể chạm đến thành công. Cho nên là mình để cho Tuấn và đi theo con đường mà mình thích. Lựa chọn mình sẽ hỗ trợ con mình hoàn thành cái mục tiêu của mình. Mẹ của mình rất là supportive, mình làm gì thì bố mẹ cũng support hết. Thứ hai, thứ ba ở văn phòng là có mẹ mình làm đồ ăn cho nhân viên, mọi người rất là thích. Tuấn cũng có một cái lời hứa với cô là và đây bây giờ là đã thực hiện được ước mơ đó luôn. Biết là cái sổ lưu bút khi mà bạn tốt nghiệp là high school vào năm 2015 là mục tiêu của mình là sẽ để cho bố mẹ về hưu vào năm 2025 và bạn đã làm được. Mình rất là tự hào với con trai mình. Một tấm gương. Hôm nay có ăn gì mẹ? Đây mình sẽ nấu, mình sẽ làm món bún bò xào để cho team văn phòng ăn. Ngon quá. Team ở Toronto mà được ăn đặc sản Việt Nam như các bạn. Đây là một cái khay snack, nhưng mà ở trên này toàn là Bodak. Bodak này là một cái khách hàng khá là lâu của mình, một năm rưỡi. Công ty được có 2 năm rưỡi thôi, nên là đây là khách hàng khá là lâu dài. Loyalty customer. Đây là khu storage này khá là bừa bộn, mình chưa có sắp xếp được. Lý do tại sao mà em đi học trường phim chỉ có 4 tháng sau đó là drop out? Em đi học 4 tháng ấy, tại vì sau 4 tháng đi học thì mình thấy mình chả học được cái gì cả. Những cái người ta dạy là ở trên YouTube người ta cũng dạy cho free rồi, nên là không có lý do gì mà phải trả tiền xong rồi đi học. Xong rồi được cái bằng mình nhận ra là cái bằng nó cũng chả làm được cái gì cả trong cái khu vực
creative ấy, là người ta chỉ nhìn vào cái portfolio của bạn thôi, chứ không, người ta không nhìn vào cái bằng cấp. Nên là học trong 4 tháng thì em bỏ luôn. Thì sau khi mà quyết định là drop out như vậy á, thì làm sao để Tuấn có thể survive trong cái khoảng thời gian đó? Trong khoảng thời gian đầu thì không có tiền ấy, nên mình nhắn tin cho tất cả những cái nhà hàng ở Toronto, like hey, like can I shoot you a free video in exchange for dinner. Có nhiều nhà hàng người ta muốn được một cái free video để người ta quảng cáo cho bạn, cho nhà hàng ấy, nên là mình đến mình quay mình được ăn tối, ăn uống thì free, tại vì mình đi quay cho người ta, mình được ăn, xong mình được ăn, xong rồi mình mình ngủ ở sofa của bạn này trả bọn nó từ 400-500 đô một tháng được ngủ. Đó là những cách mà mình survive lúc đầu. Yeah. Đây là một cái nap room. This is nap room. Wow, cái này là theo văn hóa làm việc ở Việt Nam luôn các bạn, là buổi trưa là chúng ta sẽ có 1 tiếng để ngủ trưa. Yeah. Wow. Yeah, mình rất là mascot của brand này đúng không? Yeah, đây cũng khá là bừa bộn. Phòng này mình sẽ làm cho đẹp hơn, công ty mình sẽ làm cho đẹp hơn. Nhưng mà mình rất là ghét làm việc lúc mà mình đang buồn ngủ. Nên là mình nghĩ là không ai nên là làm việc, nên là lúc người ta buồn ngủ cả. Nếu mà buồn ngủ quá thì vào ngủ một giấc xong rồi làm tiếp. Yeah. Đây là một cái meeting room khá là bình thường. Thì lúc mà Tuấn mới start out, khi mà GM như vậy thì chắc chắn sẽ rất là nhiều những cái rejection, thì làm cách nào để em có thể deal với những cái điều đó? Cái rejection ấy, cái hay là nếu mà người ta reject mình ấy thì là không có chuyện gì xảy ra cả, đúng không? Nhưng mà nếu mà người ta trả lời thì mình lại được thêm một cái gì đó. Nên là từ lúc đầu thì mình cũng không có kiểu bị nản ấy, tại vì mình nhận ra là nếu người ta không trả lời thì mình cũng không mất cái gì hết, đơn giản vậy thôi. Đây là kiểu một cái work setup mà mình làm để cho quay phim, là làm cho khá đẹp để cho quay phim cho khách. Nhưng mà đây là bạn Paul, bạn làm motion designer. Hey, I'm Paul. Nice to meet you. Yes. And then We have another bed here. Yeah, đây là mình một cái giường trong văn phòng. Bạn Mia, bạn Hami. Hello Mia. Hami Mia Chan. What is your name? Mia Hami Chan. Mia Hami Chan. She's Viet, but she's whitewashed. She's a bit whitewashed. Okay. But it's okay. Try to speak Vietnamese. This is her office. Đây là văn phòng của bạn Mia, tại vì bạn Mia. Welcome. Wow. What the best setup here. I like to work from bed. Yeah. Bạn Mia rất muốn thích là làm việc lúc mà bạn đang nằm như thôi. Nên là Travis got me this. That's a dream setup right here. I can work in bed like this. Wow. Actually, usually I'm like this. Usually I'm Okay, yeah. So the audience. yes. And we have a dog here in the office as well. Yeah, đây là it's my son. Đây là khu kiểu living room thôi, mình muốn làm cho nó rất là homey ấy. Nó trong công ty mình rất là thoải mái, không có phải ngồi một cái cubicle xong rồi để làm cả ngày. Sao cái khoảnh khắc nào mà khiến em thấy được là cái công việc của mình đang làm có thể scale lên và thành lập được shortcut? Khoảnh khắc thì nó thật được, không có cái magic moment, không có một cái khoảnh khắc nào mà khiến mình nhận ra hết, là đơn giản là mình không có sự lựa chọn khác thôi, là kiểu như không đi theo nghề khác được, tại vì có bố mẹ mà có nhiều người là có nhiều người mình phải chăm sóc, nên là mình phải làm cái điều này, nó phải làm cái công ty này nó thành công ấy, hiểu không? Thì tất nhiên là khi mà để start một cái business ấy, nó cần có rất là nhiều, không chỉ là may mắn tài năng không, mà nó còn có cái vốn ban đầu nữa. Thì làm cách nào để từ một có thể gọi là một bàn tay trắng, đúng không? Em đi em từng người, thì làm cách nào để em build up cái business từ con số 0 cho đến bây giờ là worth là $1 million. Yeah. Cái business này không có cần vốn. Cái business này làm nói chung, nói thật là không cần vốn. Là nó chỉ cần mình làm tốt, mình được thêm khách thì mình nhiều việc quá là mình lại tăng giá lên, xong rồi tăng giá lên là mình lại có ít khách đi, đúng không? Tăng giá lên là những cái người không trả tiền được nữa thì người ta lại không làm với mình nữa, nhưng mà lại có khách khác vào thì mình có thêm khách, mình kiếm thêm nhiều tiền thì mình thuê người làm cho mình.
Đơn giản thôi, nói chung là nhiều những cái business service business này là mình không cần vốn. Nói chung là Việt Nam là có rất nhiều người, có rất nhiều bạn video editor rất là tài năng thì cũng làm được như vậy thôi, rất là đơn giản. Nhưng mà cái quan trọng nhất là cái kỹ năng giao tiếp ấy, kỹ năng giao tiếp để mà bán được, để mà communicate được cái value của bản thân thôi. Nói chung là cái đó là cái quan trọng nhất, chưa vốn thì cũng không quan trọng. Cái việc mà mình có tài năng trong cái creative nó giúp cho mình để sáng tạo cho khách hàng rất là nhiều, nhưng mà để run một cái business như vậy á, thì nó còn phải có một cái skill để quản lý business nữa. Thì Tuấn, em tự học điều đó luôn hay là có một cái mentor nào đó hỗ trợ em trong cái quá trình mà start up hay không? Trong cái quãng đường mà mình đi lên, mình xây dựng cái skill của mình ấy, thì mình gặp rất là nhiều người đã thành công rồi. Mình học từ người ta thôi, mình hỏi cái này hỏi cái nọ. Thì trong cái lúc mà mình quay phim cho người ta ấy, thì mình cũng hỏi những câu này luôn. Mình học được rất là nhiều thứ từ những cái người đã thành công hồi trước rồi. Nói chung là những cái người mà người ta thành công rồi ấy, mà người ta không có lý do gì mà người ta không giúp mọi người khác cả. Nói chung là mình cũng rất là may mắn tại mình gặp những người này. Ở Toronto thì chắc chắn là cũng sẽ có rất là nhiều những cái competitor rồi. Thì đối với Tuấn thì tại sao Shortcut nó lại khác biệt và tại sao Shortcut lại phát triển nhanh đến như vậy? Mình nghĩ là cái không gian này là cái không gian social media này là những cái công ty cũ, những công ty social media agency khác và những cái competitor của mình người ta không có hiểu, người ta không hiểu rõ là nó làm cái gì. Tại vì cái không gian này nó thay đổi rất là nhanh. Những cái mà hoạt động từ một năm trước thôi, nó đã không có làm được nữa rồi, không làm được view nữa rồi, không làm ra view được nữa rồi. Nhưng mà công ty mình thì đây là những ai ở công ty làm rất là trẻ. Cái sự thay đổi của cái social media này. Nhưng mà đối với mấy công ty khác ấy, thì toàn những người người ta làm manager rồi xong người ta cũng không hiểu người ta đang thuê ai. Nói chung là mình công ty mình trẻ, ai cũng có tài năng, ai cũng work hard hết. Mình nghĩ đó là cái sự difference. Thường thì để tìm kiếm những cái đồng đội và những cái người cùng làm việc chung với mình, kể cả khách hàng nữa, thì thường em sẽ tìm kiếm một cái cá tính như thế nào? Những cái người mà đang làm đấy là ai cũng reach out cho em hết. Từ cái personal brand, từ cái Instagram, từ cái YouTube này kia thì đã cũng reach out cho em. Xong rồi ai ở đấy là người ta cũng rất là tài năng. Nói chung là người ta đi đâu thì người ta cũng làm được hết. Cái cách mà em chạy công ty Shortcut này nó không giống những công ty những cái công ty bình thường, không giống những công ty khác. Tại vì người làm việc ở đây ấy là cái ước mơ của người ta là cái gì, em đặt cái ước mơ đó vào trong Shortcut. Ước mơ của nhân viên, ước mơ của Shortcut thì nó giống như nhau. Nếu nó giống như nhau thì incentive các bạn sẽ đi với nhau bền hơn, đúng không? Đúng rồi. Đúng rồi đó. Content creator ở cái Toronto ấy, cái lương cơ bản, lương cơ bản của người ta là 60.000 đô. Ở đây mình trả double. The more value you deliver Shortcut, the more you get paid. Okay. And it's not like a end of year performance review. Like you get it immediately. Okay. Like Mia over there, she joined the company at $80,000. Wow. And 2 months in, she got a raise to 100,000. Wow, that's fast. Yeah, and then Normally you need to wait for like a whole year to get the exactly. And then now 1 year later, she's exactly 1 year at the company. She's now making 150,000. And that's because she worked incredibly hard. She delivered infinite value to the company. Of course, I want to pay people more. Yeah. Like, why wouldn't I? She's making it. The company's more successful because of her. By the way, we're not at 1 mil anymore. We're at 5. Wow. We're at 5. Very impressive. Because of this team. Because my team is amazing. Yeah. Đó là lý do tại sao mà mình thấy tất cả những cái bạn mà đang làm việc với Shortcut đó đều có ghi một cái bio là building Shortcut. Có nghĩa là các bạn đang có một cái mindset là đang cùng xây dựng với em cái công ty này, chứ không phải là các bạn là đang làm việc cho Tuấn, cho Shortcut. Đúng rồi. Cái lời hứa mà em cũng đã cho tất cả nhân viên đây là cho đi 49% của công ty cho tất cả nhân viên của Shortcut. Lý do mình muốn giữ 51% là mình muốn có control, mình vẫn muốn voting, mình vẫn muốn công ty nó ổn định. Nhưng mà nói chung là lợi nhuận này kia là sau này mình sẽ chia hết. Có cái câu này tiếng Anh là when I'm popping champagne, I want to pour everybody a glass.
So they say if I'm winning, everyone's winning, everyone's eating. Yeah. That's what I care about. Từ cái khoảng thời gian lúc mà em bắt đầu á, em có expect là cái công ty của mình, cái idea của mình nó phát triển một cách rất là nhanh chóng và giống như hiện tại không? Y hệt những cái gì mà em tưởng tượng. Tại vì em chưa bao giờ từ cái lúc mà em nói cho bố mẹ là cho bố mẹ nghỉ hưu, là em chưa bao giờ có một giây phút nào là em nghĩ là em không làm được cả. Nên là nhưng mà tất cả những cái thứ mà đang xảy ra bây giờ ấy là tại vì cái confidence đó, cái confidence vào bản thân. Nếu mà em không có confidence vào bản thân như vậy thì những cái điều này nó không xảy ra. Yeah. Thì trong cái lúc mà phát triển nhanh tới như vậy đó, em có cảm giác bị choáng ngợp hay không? Bởi vì có rất là nhiều bạn trẻ khi mà có một cái sự thành công, có một cái số tiền á, thì người ta lại muốn spend, người ta lại muốn flex thay vì là tiếp tục cố gắng theo cái vision đó, tại vì có thể người ta đã thấy nó work out rồi, người ta không có muốn chasing nữa. Nhưng thì cái điều này khá là đơn giản thôi, tại vì những cái người ta spend để người ta flex ấy, trong bản thân của người ta không có ổn định. Người ta they're insecure. They're insecure, that's why they have to buy all these materialistic things, and then for them to show off, for them to balance that off, right? But I don't need anything. Like I don't need to prove to anybody that I am who I am. Right? Like I don't. Like I have a lovely team. I have a lovely family. My girlfriend's amazing. Like I don't need anything. Like I have everything I want. So I don't really need to show off to a random stranger that I have a Louis Vuitton bag or whatever. Right. I spend money because of the people around me. I took care of my parents. Like that's it. And I want to take care of the people I love. That's what I care about. Bây giờ hiện tại là Shortcut đang được là một cái agency phát triển nhanh nhất ở Toronto, đúng không? Trong dự định tương lai á, thì cái giống như là em cũng có nói hồi nãy trong cái interview là cái environment của cái social media nó phát triển rất là nhanh và mọi thứ nó sẽ thay đổi chóng mặt luôn. Nội trong vòng năm nay thôi, AI nó đã thay đổi rất là nhiều thứ cái cách mà mình làm việc rồi. Thì em có một cái vision, một cái định hướng nào tiếp theo cho Shortcut trong những năm tới? Vision với định hướng thì cũng có sơ thôi chứ nói chung là không có ai predict được cái future hết, đúng không? Nên là cái goal ấy là Shortcut năm nay sẽ kiếm được sẽ đạt được doanh thu 10 triệu đô. Mới tháng 1 ra bài báo công ty kiếm được 1 triệu, nhưng mà công ty năm nay sẽ kiếm được 10 triệu. Mục tiêu năm sau thì 100 triệu, mục tiêu năm sau nữa thì 1 tỷ đô. Cả em cũng không biết năm sau kiếm 1 triệu đô như nào. Nói thật, nhưng mà nếu mà mình nghĩ mình làm được thì mình sẽ kiếm ra cách. Mình có cái đích đến thì nó sẽ dễ đi hơn. Mình có đích đến thì mình sẽ kiếm ra cách để mà đi đến cái đích đó. Đơn giản vậy thôi. Thông báo cho mấy bạn biết là gần đây anh có thấy trên Threads là Shortcut cũng có đăng tuyển dụng một vài thành viên ở Việt Nam, đúng không? Cái đó là có còn không? Vẫn đang tuyển thành viên ở Việt Nam. Cũng có cơ hội để các bạn ở Việt Nam có thể tham gia vào một cái team rất là tuyệt vời ở Toronto này luôn. Một cái team mà đang phát triển rất là nhanh. Hồi nãy giờ thì cũng đã hỏi Tuấn rất là nhiều rồi. Bây giờ anh cũng muốn kết cái video ở đây ở một cái câu nói nào đó hoặc là một cái lời khuyên nào đó anh có thể gửi đến các bạn xem video này. Like you need discipline, right? You need discipline and you need a reason why you're doing all of this. For me, it's my parents, the people that I love. If you have that, you'll be fine. And if you want to get that discipline, you got to think about the people that you love, think about yourself. If you love yourself, and go after it. Nếu mà bạn muốn những cái thứ mà 99% mọi người không có thì bạn phải làm những cái điều mà 99% mọi người không muốn làm. Đơn giản vậy thôi. Cảm ơn Tuấn rất là nhiều cho cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Thì cảm ơn anh. Em là một cái người trẻ mà anh rất là hâm mộ. Tại vì em rất là tài năng. Anh cũng đã thấy em cùng với những cái bạn làm việc cùng với em ở trên social media. Và ngày hôm nay là mình đã có duyên để có thể gặp và
coi như là hôm nay cũng được inspire bởi em rất là nhiều về cái câu chuyện của em. Thì đây là một cái, hy vọng là một cái inspiration dành cho tất cả những bạn trẻ, những cái người mà đang theo đuổi công việc sáng tạo nè, đặc biệt là những bạn trên kênh của Nhân Nguyễn Production là về video, về hình ảnh, thì tất cả là đều từ việc pick up cái camera và đi ra ngoài DM cho mọi người để tìm kiếm cái cơ hội cho bản thân mình. Hy vọng video này đã mang lại cho các bạn một cái nguồn cảm hứng cũng như là những cái thông tin thú vị. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. See ya. See ya.